Ô nhiễm không khí không chỉ khiến cảnh quan đường phố xấu đi mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của con người. Nhằm ứng phó với mối đe dọa từ ô nhiễm không khí, nhiều thành phố trên thế giới, trong đó có thành phố Chicago của Mỹ, đã lắp đặt hệ thống đo chất lượng không khí trên toàn thành phố để giúp người dân nắm được tình hình không khí bên ngoài và cân nhắc trước khi ra đường. Một mạng lưới cảm biến được mệnh danh là máy theo dõi sức khỏe cho toàn thành phố đã được lắp đặt tại Chicago. Hệ thống này sẽ ghi lại tất cả các dữ liệu về thời tiết, mật độ giao thông và chất lượng không khí trong thành phố. Những dữ liệu được cập nhật trực tuyến, miễn phí cho người dùng sử dụng. Mức độ ô nhiễm không khí ở từng con phố sẽ khác nhau. Dữ liệu về mức độ ô nhiễm không khí càng chính xác, cơ hội tìm ra giải pháp xử lý hợp lý càng cao. Hệ thống đo chất lượng không khí này không đưa ra dữ liệu chung chung mà đo mức độ của 7 chất khí độc hại khác nhau. Những người mắc bệnh dị ứng hoặc hen suyễn có thể dựa vào dữ liệu này để tránh con đường tập trung nhiều phấn hoa và lựa chọn đường đi làm, đi học phù hợp nhất. Chicago đã bắt đầu lắp đặt hệ thống này từ cuối năm 2016. Dự kiến đến năm 2018, 500 bộ đo không khí sẽ được lắp đặt khắp thành phố.